Hello anh em nhá. Đây hôm nay lên hình cho các bác em xòe chế cánh rất là đẹp luôn. Chim hót rất tốt các bác nhé. Chim mình củ đậu đuôi xòe chơi cánh rất là đẹp các bác nha. Chim quá đẹp luôn, hót tốt các bác nha.